Chào mừng quý vị đến với bản tin thời sự quốc tế ngày 16 tháng 9 của FBNC với những tin tức nổi bật sau. Eo biển Đài Loan tiếp tục sụp sôi, không quân của hòn đảo sắp chi ngân sách tới gần 1,2 tỷ đô la để cải tạo đường băng, mua thêm hàng trăm tên lửa chống Trung Quốc. Ở một vùng biên giới khác, dàn tiêm kích và tên lửa Ấn Trung đang gườm nhau căng thẳng. Bắc Kinh làm gì để đánh chặn nhiều tên lửa mới của hàng xóm? Đáng chú ý, thời báo Hoàn Cầu nói Mỹ sợ Trung Quốc, còn hiến kế cho hai nước khỏi giao tranh. Trong khi đó, trên bán đảo Triều Tiên, đàm phán mãi không xong, Nam Bắc Triều vừa phóng hàng loạt tên lửa đạn đạo răn đe lẫn nhau. Đối với Nhật Bản, sau khi nhìn thấy các chính sách cứng rắn từ Tokyo trong thời gian tới, Bắc Kinh lập tức dằn mặt, kêu gọi các ứng viên Thủ tướng Nhật Bản không can thiệp vào vấn đề nội bộ. Một số tin nóng khác, cận cảnh bão lửa bùng nổ khi Nga và Belarus tập trận sát sườn NATO. Cuộc sống ra sao ở Kabul sau một tháng Taliban giành thắng lợi? Tại Mỹ, hơn 150.000 hộ dân mất điện do cơn bão mạnh thứ hai liên tiếp tấn công. Tất cả sẽ được cập nhật trong bản tin ngay sau đây. Đến sáng nay ngày 16 tháng 9, cuộc tập trận Hán Quang lần thứ 37 của Đài Loan đã bước sang ngày thứ tư liên tiếp, nhằm tăng cường năng lực ứng phó với các mối đe dọa của Trung Quốc. Hơn một năm nay, Trung Quốc ráo riết thực hiện chiến lược vùng xám thông qua việc điều tiêm kích áp sát hòn đảo Từ Trì gần như mỗi ngày. Đáp lại, bên cạnh tập trận rầm rộ, không quân Đài Loan còn đang chú ý cải tạo đường băng để giúp tiêm kích cất cánh hạ cánh thuận lợi hơn. Đơn vị này dự kiến chi ngân sách 18,4 tỷ Đài tệ để trùng tu đường băng và nâng cấp các cơ sở hạ tầng khác ở nhiều căn cứ không quân trên khắp các đảo. Ngoài ra, từ năm 2020 đến năm 2031, không quân sẽ chi 15,3 tỷ Đài tệ để thay đổi các bộ phận và cải tiến 384 tên lửa Patriot Bay-AC-3. Bên cạnh xúc tiến các thương mại mua vũ khí từ Mỹ, quân đội còn tập trung nhiều tiền của để sở hữu tên lửa Thiên Cung 3 do Viện Khoa học và Công nghệ Trung Sơn của hòn đảo tự phát triển nội địa. Tổng các khoản chi nói trên vào khoảng 33 tỷ Đài tệ, tương đương gần 1,2 tỷ đô la, cho thấy quyết tâm hiện đại hóa kho vũ khí của Đài Loan. Trên thực tế, Đài Loan là nơi có mật độ tập trung tên lửa dày đặc thứ nhì trên thế giới chỉ sau Israel. Tại hòn đảo chính của Đài Loan đã có hơn 6.000 tên lửa được triển khai để phục vụ cho chiến lược phòng thủ phi đối xứng. Theo báo Nikkei Asia, Đài Loan có tiềm lực quân sự thua thiệt rất lớn so với Trung Quốc, vì vậy họ ứng phó bằng chiến lược phi đối xứng, nghĩa là tập trung bảo vệ hòn đảo chính, cố gắng cầm chân Bắc Kinh từ khoảng cách càng xa càng tốt, kéo dài thời gian chờ đợi Mỹ và các đồng minh can thiệp. Để phục vụ chiến lược này, lãnh đạo Thái Anh Văn nhấn mạnh cần phải tập trung vào hệ thống tên lửa tầm xa. Chuyên gia Tô Tử Vân tại Viện Nghiên cứu An ninh Đài Loan cũng cho biết, tên lửa tầm xa là phần quan trọng nhất trong chiến lược phi đối xứng. Chi phí sản xuất chúng rẻ hơn máy bay hay tàu chiến, nhưng vẫn đủ sức răn đe và phản công Trung Quốc một cách hiệu quả. Không chỉ có Đài Loan khủng hoảng trước những âm mưu thôn tính, mà Ấn Độ cũng gồng mình chống trả hỏa lực hùng mạnh của kẻ địch ở vùng biên cương hiểm trở. Mới đây, Đài truyền hình Trung ương Trung Quốc CCTV cho biết, nước này đang diễn tập kiểm tra năng lực phòng không tại khu Từ Trì Tây Tạng nhằm chống lại đòn tấn công tiêm kích hay tên lửa tiềm tàng của Ấn Độ. Theo đó, quân đội Trung Quốc BOA vừa diễn tập đánh chặn nhiều mục tiêu như tên lửa hành trình, tên lửa không đối đất và tiêm kích bay ở tầm cực thấp. Một lữ đoàn của BOA đã thử nghiệm đánh chặn bằng hệ thống tên lửa đất đối không HQ-16B kèm theo radar. BOA cũng thực hành sử dụng 7 bức xạ để nhử tên lửa của kẻ địch và sau đó đánh chặn ở khoảng cách rất gần. Báo cáo nói rằng các bài diễn tập đã kiểm tra khả năng của lữ đoàn BOA trong điều kiện chiến đấu căng thẳng và đòi hỏi đa nhiệm. Quân khu Tây Tạng của Trung Quốc có nhiệm vụ giám sát phần phía đông và trung tâm của khu vực tranh chấp biên giới với Ấn Độ, trải dài hàng ngàn cây số dọc theo đường kiểm soát thực tế LAC trên dãy Himalaya. Hai cường quốc hạt nhân Ấn Trung đã đụng độ ác liệt nhiều lần trên tuyến đường biên giới chưa phân định này. Trong sự kiện giao tranh tàn khốc nhất vài chục năm gần đây, ít nhất 20 lính Ấn Độ và 4 lính Trung Quốc đã tử trận ở thung lũng Gangwon thuộc phía tây LAC hồi tháng 6 năm ngoái, địa điểm gần với vùng Ladakh do Ấn Độ kiểm soát và vùng Asachin do Trung Quốc kiểm soát. Đây là vụ việc nghiêm trọng nhất giữa hai cường quốc châu Á kể từ chiến tranh biên giới năm 1962 và sau vụ đụng độ, hai bên ráo riết xây dựng cơ sở hạ tầng quân sự, gửi thêm binh lính và khí tài đến vùng biên cương để so kè đối thủ. Song song đó đã có 12 vòng đàm phán diễn ra giữa chỉ huy hàng đầu lực lượng biên giới Ấn Trung, song không dẫn tới kết quả đột phá. Vòng đàm phán thứ 13 dự kiến sớm diễn ra nhưng không rõ mốc thời gian cụ thể.
Hiện nay cả Ấn Trung đều triển khai nhiều khí tài hùng hậu sát sườn nhau. Lực lượng vũ trang Ấn Độ bố trí hệ thống tên lửa hành trình siêu vượt âm Ramos và tên lửa hành trình cận âm tầm xa Nihai đến LAC vào năm ngoái. Trong đó, hệ thống Nihai được kỳ vọng có tầm bắn hơn 1.000 km vẫn đang được phát triển thêm. Về chiến đấu cơ, Ấn Độ đã bổ sung các tiêm kích Rafale mới của Pháp, ngoài ra còn có trực thăng Apache và Chinook của Mỹ. Đáp lại, BOA ra sức củng cố năng lực phòng không dọc theo đường LAC ở hai khu tự trị Tây Tạng và Tân Cương. Từ năm 2016, BOA đã triển khai hệ thống tên lửa HQ-16 tầm gần và tầm trung. Từ năm ngoái, Lữ đoàn Không quân Chiến khu Tây Tạng được nâng cấp tên lửa HQ-16B, cải thiện tầm bắn từ 40 lên 70 km nhờ sở hữu động cơ và hệ thống dẫn đường tốt hơn. Đồng thời, Trung Quốc còn bán các hệ thống phòng không HQ-16 cho Pakistan để triển khai tới khu vực Kashmir, tranh chấp với Ấn Độ. Có thể thấy Bắc Kinh và Islamabad đang bắt tay nhau để dồn ép, siết gọng kềm ngạt thở đối với New Delhi. Mới đây, ông Hồ Tất Tiến, tổng chủ biên ấn phẩm Thời báo Hoàn Cầu của chính phủ Trung Quốc đã đăng tải bài viết sặc mùi thuốc súng với tựa đề "Vì sao Mỹ sợ chiến đấu trước Trung Quốc?". Mở đầu bài viết, ông Hồ dẫn lời tướng John Hayton, Phó Chủ tịch Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Hoa Kỳ, vào hôm thứ Hai vừa qua cho rằng mục tiêu của chúng tôi là không bao giờ giao tranh với Trung Quốc và Nga, bởi vì đó sẽ là ngày thảm khốc cho hành tinh này, bao gồm đối với các nước chúng ta. Đồng thời, Đô đốc về hưu Harry Harris, cựu chỉ huy Bộ Tư lệnh Thái Bình Dương của Mỹ cũng tuyên bố, điều cực kỳ quan trọng là chúng ta phải cố gắng hết sức để ngăn cản xung đột và giao tranh trực tiếp với Trung Quốc. Ông Hồ viết tiếp, trên thực tế, nguy cơ xảy ra đụng độ quân sự giữa Mỹ-Trung đang tăng lên. Hai bên duy trì chiến lược đối đầu, trong khi niềm tin tưởng lẫn nhau đã tiệm cận mức không. Nói một cách hình tượng, nếu cơn gió bất chợt thổi qua làm đóng cánh cửa, Mỹ và Trung Quốc có thể nghĩ rằng chính bên kia đã đóng sầm cửa và quyết tâm trả đũa. Nếu một sự cố như vụ va chạm tiêm kích năm 2001 trên Biển Đông lặp lại vào hôm nay, rất khó để Mỹ-Trung kiềm chế và giải quyết vấn đề trong hòa bình. Thời báo Hoàn Cầu cho rằng, gần đây Washington đã nhấn mạnh không muốn quyết chiến với Bắc Kinh, điều đó cho thấy sự e ngại của người Mỹ đối với sức mạnh hạt nhân của Trung Quốc. Chủ biên Hồ Tất Tiến nêu quan điểm, tôi nhận thấy tướng Hayton đã đề cập đặc biệt rằng cuộc chiến giữa các cường quốc hạt nhân là điều cực kỳ tồi tệ. Qua đó có thể thấy Mỹ thực sự khiếp sợ kho vũ khí hạt nhân của Trung Quốc và Nga. Sau khi suy diễn Mỹ sợ năng lực quân sự của Trung Quốc, chủ biên họ Hồ lại tung ra hai yêu sách đảm bảo Washington tránh được những cuộc giao tranh. Thứ nhất, ông Hồ nói Washington cần tuân thủ nguyên tắc một Trung Quốc về vấn đề Đài Loan. Mỹ nên gây áp lực cho Đảng Dân Chủ Tiến bộ Đài Loan để ngừng gây rắc rối. Và quan trọng hơn, Mỹ không nên can thiệp vào vấn đề nội bộ nếu Trung Quốc phát động tấn công vào thế lực ly khai ở hòn đảo. Khi làm được hai việc này, Washington sẽ tránh được xung đột bùng nổ với Bắc Kinh. Một vấn đề cực kỳ quan trọng nữa, Trung Quốc yêu cầu Mỹ dừng tự do tuần hành hàng hải đến Biển Đông. Kết bài, tổng biên tập Thời báo Hoàn Cầu nhấn mạnh, Trung Quốc phải duy trì lực lượng quân đội hùng mạnh, đặc biệt là đảm bảo sức mạnh hạt nhân chiến lược. Ông Hồ kêu gọi Mỹ đừng xâm phạm vào lợi ích cốt lõi của Trung Quốc, nếu không thì Trung Quốc cũng chẳng hề khiếp sợ mà sẽ phát động cuộc chiến sinh tử đối với đại kình địch bên kia Thái Bình Dương. Gần đây, giới ngoại giao Chiến Lan và truyền thông Trung Quốc không ngại phát biểu mạnh miệng, chỉ trích và lên án Mỹ. Thế nhưng, Washington vẫn kiên định hậu thuẫn Đài Loan, tìm kiếm hợp tác để kiềm hãm sự bành trướng của Trung Quốc trên Biển Đông và rộng hơn là khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. Còn nói về năng lực hạt nhân, Liên đoàn các nhà khoa học Mỹ cho biết Trung Quốc có khoảng 350 đầu đạn hạt nhân, còn Mỹ và Nga đều có khoảng 4.000 đầu đạn trong kho dự trữ. Không thể phủ nhận Trung Quốc đang ráo riết phát triển năng lực hạt nhân gây đe dọa toàn cầu, khiến NATO vừa lên tiếng chỉ trích. Tuy nhiên, nhận định của ông Hồ Tất Tiến về Mỹ sợ hãi Trung Quốc phải chăng là những lời trịch thượng và ngông cuồng quá mức? Quan điểm của quý vị về vấn đề này như thế nào? Xin hãy để lại ý kiến dưới phần bình luận. Chuyển sang một sự kiện căng thẳng khác, hôm 15 tháng 9, hai quốc gia trên bán đảo Triều Tiên cùng lúc phóng thử tên lửa đạn đạo, cho thấy cuộc đua phát triển các hệ thống vũ khí phức tạp và nguy hiểm đang đến tới hồi cam go, trong những nỗ lực đàm phán để giảm thiểu căng thẳng vẫn chìm vào bế tắc. Hôm qua, Hàn Quốc phóng tên lửa đạn đạo từ tàu ngầm, trở thành nước đầu tiên trên thế giới không sở hữu vũ khí hạt nhân nhưng vẫn phát triển được hệ thống này. Tổng thống Moon Jae-in đã đến giám sát vụ thử nghiệm. Nhà Xanh cho hay, sở hữu tên lửa đạn đạo phóng từ tàu ngầm mang ý nghĩa quan trọng, đảm bảo khả năng răn đe trước những mối đe dọa từ nhiều hướng và đóng vai trò lớn trong nền quốc phòng tự chủ, cũng như thiết lập hòa bình trên bán đảo Triều Tiên từ nay về sau. Bộ Quốc phòng Hàn Quốc chưa công bố chi tiết về tên lửa, bao gồm tầm bắn và độ chính xác.
Song song đó, Triều Tiên cũng phóng thử tên lửa đạn đạo lần đầu tiên từ tháng 3. Nước này khai hỏa 2 tên lửa đạn đạo chưa rõ chủng loại từ bờ biển phía đông, chỉ vài ngày sau khi thử tên lửa hành trình chiến lược mà giới phân tích cho rằng có khả năng mang đầu đạn hạt nhân. Hội đồng Tham mưu trưởng Hàn Quốc cho biết 2 tên lửa nói trên phóng vào khoảng sau 12 giờ 30 phút trưa, đã bay xa 800 km ở độ cao tối đa 60 km. Bộ Quốc phòng Nhật Bản khẳng định 2 tên lửa đạn đạo của Triều Tiên đã rơi vào vùng đặc quyền kinh tế của Nhật, trái với phát biểu trước đó của Tokyo. Triều Tiên đã không ngừng phát triển các hệ thống vũ khí giữa lúc đàm phán phi hạt nhân hóa để đổi lấy Mỹ dỡ bỏ lệnh trừng phạt, không có kết quả đột phá. Các vòng đàm phán được khởi động bởi cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump và lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un vào năm 2018, nhưng đã chững lại từ năm 2019. Liên quan vụ thử nghiệm tên lửa đạn đạo mới đây của Triều Tiên, Mỹ chỉ trích và cho rằng hành động này vi phạm các nghị quyết của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, tạo ra mối đe dọa đối với các nước trong khu vực. Bộ Tư lệnh Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương của Mỹ cho rằng vụ phóng của Triều Tiên không đe dọa trực diện đối với nhân lực, lãnh thổ và các đồng minh của Washington ở hiện tại. Tuy nhiên, hành động của Bình Nhưỡng bộc lộ rõ chương trình vũ khí phi pháp của nước này luôn làm xóa mòn an ninh khu vực. Thủ tướng Nhật Bản Yoshihide Suga tuyên bố, vụ phóng tên lửa đe dọa tới hòa bình và an ninh của đất nước chúng tôi cũng như khu vực, đồng thời gây ra sự phẫn nộ. Chúng tôi phản đối và lên án mạnh mẽ hành động này. Cũng tại bán đảo Triều Tiên, hôm qua Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị đã công du đến Seoul trong cuộc đối thoại với người đồng cấp Hàn Quốc Chung Eui-yong. Ông Vương tránh phát biểu cứng rắn về vấn đề Triều Tiên, dù nước này vừa phóng 2 tên lửa đạn đạo vào biển Nhật Bản. Cụ thể, khi được đề nghị bình luận về vụ phóng tên lửa hành trình chiến lược của Triều Tiên vào đầu tuần này, ông Vương Nghị nói, không chỉ có Triều Tiên mà nhiều nước khác cũng duy trì các hành động quân sự. Ngoại trưởng Trung Quốc bày tỏ hy vọng tất cả các nước làm việc cùng nhau để giúp thiết lập hòa bình, ổn định trên bán đảo Triều Tiên, nhờ đó nối lại đàm phán với Bình Nhưỡng. Tất cả chúng ta đều phải tự nỗ lực để tái khởi động các vòng đàm phán, ông Vương kêu gọi. Bình luận này rõ ràng nhắm vào Mỹ và Hàn Quốc khi họ đã tập trận chung vào tháng trước bất chấp phản ứng dữ dội của Triều Tiên. Trước đó, trong một hội nghị quốc tế vào tháng 8, ông Vương cũng phản đối cuộc tập trận chung, cho rằng nếu Mỹ thật sự muốn nối lại đàm phán với Triều Tiên thì hãy ngừng các hành động làm leo thang căng thẳng. Mặt khác, mở đầu cuộc gặp ngoại giao vào hôm qua, Ngoại trưởng Chung Eui-yong bày tỏ Hàn Quốc và Trung Quốc nên hợp tác chặt chẽ như các đối tác chủ chốt trong việc phi hạt nhân hóa và thiết lập hòa bình lâu dài trên bán đảo Triều Tiên. Seoul hy vọng Bắc Kinh nỗ lực ủng hộ tiến trình này. Đáp lại, ông Vương Nghị khẳng định hai nước hàng xóm là đối tác không thể tách rời và mối quan hệ song phương đã được đẩy lên một tầm cao mới, hướng tới kỷ niệm 30 năm bình thường hóa quan hệ ngoại giao Trung-Hàn vào tháng 8 năm 2022. Mặt khác, Trung Quốc kêu gọi các ứng viên tranh thủ tướng Nhật Bản không nên can thiệp vào vấn đề nội bộ của Bắc Kinh. Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Triệu Lập Kiên phát biểu hôm thứ Ba, vấn đề nội bộ của Trung Quốc không thể bị nước ngoài can thiệp. Các chính trị gia Nhật Bản hãy tránh xa những vấn đề này. Theo báo Nhật Nikkei Asia, cuộc đua cho vị trí lãnh đạo Nhật Bản đang diễn ra gay gắt giữa Bộ 3 là Bộ trưởng phụ trách tiêm chủng Taro Kono, cựu Ngoại trưởng Fumio Kishida và cựu Bộ trưởng Nobuo Sane Takaichi. Ông Kishida hôm thứ Hai cho biết nếu đắc cử sẽ thiết lập một bộ phận cố vấn đặc biệt cho Thủ tướng về vấn đề nhân quyền, rõ ràng đang nhắm mục tiêu kiềm hãm các vi phạm quyền con người của Trung Quốc ở Tân Cương và Hồng Kông. Trong khi đó, bà Takaichi, người kỳ vọng trở thành nữ thủ tướng đầu tiên của Nhật Bản, thề sẽ tiếp tục đến viếng đền Kasukuni ở Tokyo, nơi thờ phụng một số tội phạm chiến tranh và là điểm nóng nhất ở thủ đô Nhật Bản, bị các hàng xóm như Trung Hàn chỉ trích. Đồng thời, bà Takaichi còn cam kết sẽ tăng cường đảm bảo an ninh kinh tế của đất nước nhằm cạnh tranh khốc liệt với Trung Quốc. Nhìn nhận chính trường nước Nhật trong thời gian tới, giáo sư Kazuto Suzuki, chuyên ngành kinh tế chính trị quốc tế tại trường chính sách công thuộc Đại học Tokyo cho rằng, trước đây từng có sự bất đồng giữa phe thân Bắc Kinh và phe ủng hộ Đài Bắc trong nội bộ đảng LDP, nhưng hiện nay các quan chức hàng đầu của đảng đều nhất trí phải chống lại sự trỗi dậy của Trung Quốc. Có lẽ chúng ta sẽ chứng kiến nhiều thái độ khác nhau. Bà Takaichi sẽ là người cứng rắn nhất và cựu Ngoại trưởng Kishida là người mềm mỏng nhất khi đối đầu Trung Quốc. Nhưng nhìn chung, chính sách của Nhật Bản trong vấn đề Bắc Kinh sẽ không có thay đổi lớn, theo giáo sư Suzuki bình luận. Một khu vực gần biên giới NATO bị nhấn chìm trong bão lửa khi liên quan Nga và Belarus tiếp tục diễn tập quân sự hoành tráng trong Zabat 2021. Hàng trăm ngàn binh sĩ, hàng ngàn đơn vị khí tài quân sự, hàng trăm máy bay và trực thăng chiến đấu, hàng chục chiến hạm đã được huy động cho cuộc tập trận trên.
Cuộc tập trận bắn đạn thật Jabat diễn ra ở hàng loạt địa điểm trên khắp hai nước Liên Xô cũ và ngay ở sát sườn NATO. Nhiều nước thuộc khối liên minh này đã gióng hồi chuông cảnh báo, bao gồm Ba Lan, trong khi đó đối tác của khối là Ukraine bày tỏ lo ngại sâu sắc. NATO đã nhiều lần cáo buộc Nga diễn tập quân sự thường xuyên và bí mật. Khối quân sự khẳng định luôn theo dõi sát sao cuộc tập trận Jabat, đồng thời cảnh báo những hành động này có thể dẫn đến sự cố hoặc tính toán sai lầm, gây ra xung đột toàn diện. Chủ tịch Ủy ban Đối ngoại Thượng viện Mỹ Bob Menendez hôm 14 tháng 9 đã đe dọa triệu tập bắt buộc Bộ trưởng Quốc phòng Lloyd Austin và nhiều quan chức khác trong chính quyền Tổng thống Joe Biden vì họ không tình nguyện ra điều trần trước Ủy ban về việc Mỹ rút quân khỏi Afghanistan. Việc đánh giá phản ứng của Mỹ trong cuộc khủng hoảng này sẽ không thể hoàn tất nếu thiếu sự tham gia của Lầu Năm Góc, nhất là khi quân đội Afghanistan do Mỹ huấn luyện và tài trợ sụp đổ hoàn toàn. Trích lời ông Menendez khẳng định. Trong khi đó, cũng vào hôm 14 tháng 9, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken đã ra điều trần. Ông phát biểu bảo vệ tiến trình rút quân do Tổng thống Mỹ Joe Biden lãnh đạo, bị dư luận trong nước và quốc tế tranh cãi dữ dội sau nhiều sự cố hỗn loạn. Trong khi đó, ở Afghanistan, theo Reuters ghi nhận hôm 15 tháng 9, một số người dân Kabul nói rằng hòa bình đã lặp lại và mọi người nhìn chung đã quen thuộc với cuộc sống hiện tại. Một cư dân bày tỏ, hòa bình đã đến vào hôm nay, cả đất nước từng nói, ước gì có thể tự do đi lại mà không bị đe dọa tính mạng. Và ngày đó đã đến rồi, mọi người cũng muốn quân trộm cướp bị quét sạch. Tôi có thể nói, bọn chúng đã biến mất ở Kabul. Mỹ và phương Tây đang gặp khó khăn trong xử lý vấn đề ở Afghanistan sau khi Kabul giành thắng lợi. Họ không muốn thừa nhận chính phủ của lực lượng Hồi giáo, nhưng cũng không thể tránh khỏi trách nhiệm hỗ trợ ngăn ngừa cuộc khủng hoảng nhân đạo và ngăn Afghanistan quay trở lại thành thánh địa cho các tổ chức bạo lực cực đoan. Quyền ngoại trưởng Afghanistan hôm 14 tháng 9 kêu gọi các nhà tài trợ quốc tế hãy nối lại hoạt động cứu trợ nhân đạo. Đồng thời, chính phủ tạm thời của Taliban đang nỗ lực tiếp cận các nguồn quỹ để giúp quốc gia thoát khỏi bờ vực sụp đổ kinh tế sau 40 năm xung đột triền miên. Hơn 150.000 ngôi nhà và cửa hàng ở bang Texas, Mỹ đã bị mất điện kể từ chiều 14 tháng 9 theo giờ địa phương sau khi bão Nicholas càn quét. Hai bang Texas và Louisiana vẫn đang gánh chịu mưa lớn kéo dài, lo ngại xảy ra ngập lụt và sạt lở. Nhưng may mắn là đến giờ chưa ghi nhận thương vong. Trước đó, hôm 14 tháng 9, bão Nicholas đã đổ bộ vào đất liền Mỹ và là cơn bão mạnh thứ hai liên tiếp đe dọa khu vực duyên hải Vịnh Mexico chỉ trong vòng 3 tuần sau khi siêu bão Ida tàn phá Louisiana hồi tháng 8. Khiến hàng chục người thiệt mạng, khắp nơi ngập úng và mất điện suốt thời gian dài. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự quốc tế hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm của quý vị. Xin chào và hẹn gặp lại ở các bản tin sau.